Nếu bạn đang chạy bộ 30 đến 50 phút mỗi ngày để giảm mỡ bụng, Xám cần nói thật với bạn một điều, bạn đang loại bỏ xăng thừa của mình sai cách. Không phải càng chạy nhiều hơn thì giảm mỡ nhiều hơn. Nếu có người chỉ đi bộ 12 phút sau bữa ăn mà đốt mỡ hiệu quả hơn người chạy bộ 50 phút mỗi sáng thì bạn tin được không? Nhưng đây là sự thật đã được khoa học xác nhận. Và trong video này, Xám sẽ giải thích cho bạn tại sao, bằng đúng cái cơ chế xăng dầu mà Xám đã dùng ở video trước. Bình xăng, cửa đổ xăng, insulin, tất cả sẽ xuất hiện lại. Nhưng lần này, bạn sẽ thấy đi bộ khai thác những thứ đó theo cách mà chạy bộ không thể làm được. Trong video này, mình sẽ nói 3 thứ. Tại sao chạy bộ không phải vũ khí giảm mỡ tốt nhất dù nó thực sự đốt nhiều calo hơn? Cơ chế tại sao đi bộ đúng thời điểm lại kiểm soát được insulin, cái chìa khóa để đốt kho dự trữ mỡ. Và một phương pháp cụ thể để bạn áp dụng ngay hôm nay, không cần gym, không cần thiết bị tập. Phần 1. Bình xăng thừa của bạn đang bị lừa. Để Xám tóm gọn lại video đốt mỡ bằng cơ chế đổ xăng mà mình đã từng làm để bạn dễ hiểu, Xám đã nói mọi thứ bạn ăn đều biến thành gluco, chính là xăng của xe. Khi xăng vào máu, insulin xuất hiện như nhân viên trạm xăng, cắm chìa mở cửa đổ xăng GLUT4, đưa gluco vào cơ bắp. Ăn vừa đủ thì xe chạy ngon, ăn quá nhiều thì xăng tràn bình, cơ thể gom hết phần gluco tràn cất vào kho mỡ. Bây giờ, bạn nghĩ chạy bộ 50 phút sẽ giải quyết chuyện này à? Nhìn vào con số thực tế, bạn chạy 50 phút, đốt được khoảng 350 calo. Nghe tốt đó. Nhưng ngay sau đó, cơ thể bạn làm một việc rất thú vị. Nó kích hoạt hormone đói tên là ghrelin, khiến bạn thèm ăn dữ dội. Và thế là một cái bánh mì hay một dĩa cơm thêm rơi vào khoảng 400 calo. Nghĩa là chạy 50 phút rồi ăn thêm vào để bù, và điều nhận được là bạn bị dư 50 calo. Không những vậy, sau cú chạy cường độ cao đó, cơ thể mệt mỏi, bạn sẽ tự động ngồi nhiều hơn, ít cử động hơn, không leo cầu thang, thà chờ để bấm thang máy. Cơ thể tự điều chỉnh để bù lại năng lượng đã mất. Đây là lý do người chạy bộ thường bỏ cuộc sau 3 tuần, đầu gối đau, kiệt sức hoặc không thấy kết quả. Nghe đến đây chắc mấy ông đã bị tôi tẩy não rằng chạy bộ nó không giúp ích gì rồi, đúng không? Vậy còn đi bộ thì sao? Phần 2. Tại sao đi bộ thắng? Cơ chế bình xăng không bị kích động. Đi bộ thì khác hoàn toàn. Đi bộ là vận động nhẹ, không kích hoạt ghrelin, không gây mệt mỏi hệ thần kinh và không khiến bạn thèm ăn bù. Nhưng quan trọng hơn, đi bộ đúng thời điểm giúp kích hoạt cái công tắc tự đổ AMPK mà Xám đã nói ở video trước. Ai chưa xem thì lát xem xong video này có thể xem video đó ở đây. Nhắc lại, AMPK là cảm biến mức xăng của tế bào cơ. Khi bạn vận động, xăng trong cơ cạn dần, AMPK bật lên và tự mở cửa đổ xăng GLUT4 không cần insulin. Cơ bắp lúc này như miếng bọt biển, hút sạch gluco dư thừa trong máu trước khi nó kịp chảy tràn vào kho mỡ. Điều này có nghĩa là gì? Nghĩa là nếu bạn đi bộ ngay sau bữa ăn, khi gluco đang ào vào máu, cơ bắp sẽ trực tiếp hút hết phần đó vào dùng, khiến insulin tăng ít hơn, xăng tràn bình ít hơn, mỡ tích ít hơn. Một nghiên cứu đăng trên tạp chí Diabetes xác nhận đi bộ 10 phút ngay sau bữa ăn kiểm soát đường huyết tốt hơn đáng kể so với đi bộ ở bất kỳ thời điểm nào khác trong ngày. 10 phút, không phải 50 phút, không phải chạy, chỉ cần đi bộ đúng lúc. Tôi còn sót phần so sánh về ghrelin và việc bảo toàn năng lượng giữa đi bộ và chạy bộ. Để xem chi tiết hơn, bạn có thể vào Reward Training System để tải file kiến thức mới nhất này về nhé. Link dưới phần mô tả. Phần 3. Phương pháp insulin tách kinh. Đổ xăng 3 lần một ngày, không để tràn. Bây giờ là phần thực chiến. Phương pháp này có tên là insulin tách kinh. Phân bổ các đợt kiểm soát insulin thành 3 lần sau mỗi bữa ăn trong ngày. Nguyên tắc đơn giản, bạn đi 3 lần đi bộ ngắn mỗi lần 10 phút, ngay sau khi ăn sáng, ăn trưa và ăn tối. Sau bữa sáng dành 10 phút đi bộ hoặc kết hợp làm việc nhà. Sau bữa trưa dành 10 phút đi bộ hoặc lựa con đường vòng để đi đến chỗ làm. Sau bữa tối dành 10 phút đi bộ hoặc thế bằng việc dọn dẹp nhà cửa, dắt chó đi dạo hoặc đi thang bộ nhẹ nhàng. Tổng cộng 30 phút mỗi ngày, dao động khoảng 3.000 bước. Không cần thay đồ, không cần ra gym treadmill. Bạn có thể đi trong văn phòng, quanh khu nhà, thậm chí đặt xe ở bãi đổ xa hơn. Nhưng đây là sức mạnh thực sự của nó. Mỗi lần bạn đi bộ sau bữa ăn, bạn ngăn xăng tràn bình xảy ra ngay tại lúc nó đang tăng. Bạn không cần phải chạy để đốt mỡ đã tích tụ.
Bạn ngăn mỡ không được tích ngay từ đầu. Cái này đúng nghĩa là phòng bệnh hơn chữa bệnh nè. Và nếu bạn áp dụng đều đặn 7 ngày tuần, bạn đang ngăn chặn săn tràn bình 21 lần trong một tuần. Cái kho mỡ không được tiếp tế. Dần dần nó buộc phải bắt đầu co lại. Một ngày chúng ta chỉ có 24 giờ. Hãy tận dụng tốt 24 giờ đó một cách triệt để. Phần 4. Chỉnh công tắc tự đổ lên mức tối đa 12 bạp 30. Cho những bạn muốn đẩy nhanh hơn, có một phương pháp đang viral trên TikTok tên là 12,3,30, cái máy chạy bộ ở độ nghiêng 12, tốc độ 3 mph, khoảng 5 km/h, đi liên tục 30 phút. Trời má ơi, lần đầu tiên tôi ủng hộ cái gì đó trên TikTok. Nghe đơn giản, nhưng tại sao nó hiệu quả? Khi bạn đi bộ trên dốc cao, cơ mông và đùi sau phải làm việc gấp đôi để chống lại trọng lực. Tiêu hao năng lượng gần bằng chạy bộ, nhưng không có cú sốc khớp, không có adrenaline kích động, không có mệt mỏi thần kinh. Quan trọng hơn, cường độ vừa phải này giữ bạn trong vùng đốt mỡ tối ưu, tức là cơ thể ưu tiên dùng mỡ làm nhiên liệu thay vì glycogen. Bình xăng mỡ lúc này đang được rút ra, không phải đổ vào. Một lưu ý quan trọng, đừng vịn tay vào thanh ở phía trên máy. Vịn tay là bạn đang chuyển tải từ chân lên tay, từ độ nghiêng mức 12 xuống còn như mức 2. Toàn bộ hiệu quả bay đi. Tay phải đung đưa tự nhiên. Nếu không giữ được thăng bằng ở nghiêng mức 12, hạ xuống nghiêng mức 8, nhưng giữ đúng kỹ thuật. Cái phương pháp này không phải thay thế, mà thêm 2 đến 3 buổi 12,3,30 mỗi tuần vào bên cạnh 3 lần đi bộ sau bữa ăn. Kho mỡ của bạn sẽ co lại ở tốc độ bạn không ngờ tới. Mà nếu kết hợp tập kháng lực thì càng tốt. Phần 5. Bình xăng mỡ. Chỉ co lại khi không được đổ thêm. Đây là phần xám cần nhấn mạnh nhất. Bạn có thể đi bộ 10.000 bước mỗi ngày. Bạn có thể làm 12 bạp 30. Nhưng nếu bạn vẫn ăn theo kiểu đổ xăng không kiểm soát, bình xăng mỡ sẽ không co lại. Hãy nhớ, đốt 300 calo bằng đi bộ mất 60 phút. Nạp 300 calo bằng một nắm bắp rang chỉ mất 45 giây. Một ly frappuccino của Starbucks khoảng 500 calo. Đó là toàn bộ 90 phút đi bộ của bạn. Bạn không thể đi bộ thắng cái mông của bạn được. Đây là công thức đúng, dùng chế độ ăn tạo thâm hụt calo, rồi đi bộ khuếch đại nó. Chế độ ăn là động cơ xe, đi bộ là tạo độ dốc xuống làm xe nhanh hơn. Nhưng nếu không có xăng trong bình, xe vẫn không đi được. Bạn cần cả hai, đúng thứ tự, đúng vai trò. Xám khuyến nghị, ăn thâm hụt nhẹ khoảng 300 đến 500 calo so với mức duy trì. Không cần nhịn đói, không cần ăn kiêng cực đoan. Và nhớ, hãy chờ đến tháng 5 này để sử dụng Meal Plan AI lên thực đơn theo calo miễn phí nhé. Đó là tất cả. Không cần đổi chế độ tập, không cần thêm thời gian ở phòng gym, không cần phải chạy đến hết hơi. Hãy thử 7 ngày, rồi comment cho Xám biết quần của bạn có rộng hơn không. Và nếu bạn muốn biết ăn như thế nào để bình xăng không bao giờ bị tràn, đón chờ ứng dụng lên thực đơn theo calo của Xám vào tháng 5 này. Đăng ký kênh để không bỏ lỡ.